và con nhớ mãi những ngày tháng qua. Kỷ niệm năm nào có phai trong lòng, nhớ hoài tuổi thơ bên cha, gian khổ mình cha chăm lo, mong muốn con được lớn khôn. Còn nhớ những ngày ấy, những đêm chùa ra lạnh, và cha nằm ôm con, sưởi ấm mái cành dài. Nhẹ nhàng ôm con, bà cha khẽ nói, này con yêu ơi, con hãy nhớ. Hello, xin chào tất cả quý vị và các bạn. Xin chào mừng quý vị và các bạn đã quay lại với Nghĩa Audio. Hôm nay thì Nghĩa Audio xin giới thiệu đến quý vị và các bạn một trong những con vang cơ được đánh giá rất cao ở trên thị trường của thương hiệu PS Audio, là một thương hiệu Pro Sound ở trên thị trường với rất nhiều sản phẩm nổi tiếng ở trên thị trường. Ở đây thì em đang làm clip này để thử cho anh Hùng ở Nam Định anh em nhé, với một con vang cơ này với mã sản phẩm là PS S500, được thiết kế ở cái mặt trước đây, anh em có thể nhìn thấy đây. Mặt trước của nó là gồm có 3 lỗ này, 3 lỗ để cắm mic này, và đằng sau có một lỗ nữa là 4 lỗ mic để cắm mic hát. Mặt trước thì mình thường sẽ cắm mic có dây. 3 cái nút echo này thì sẽ được đưa ra mặt trước của vang để mình tiện sử dụng. Đấy, nó sẽ có một cái núm để lồi lên. Đấy, để núm to mình có thể vặn được dễ dàng hơn. Đấy, một trong những cái ưu điểm của nó. Và ở đây thì trên cái menu này thì nó đã có cho anh em là 5 mốt. Đấy, điều chỉnh qua cái nút mốt này. 8 mốt anh em nhé. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 chế độ hát karaoke. Thì anh em có thể chọn nhanh ở trên cái menu này. Nút điều khiển cái tín hiệu chế độ đầu vào. AUX1, AUX2, analog. Con vang này thì có đầy đủ cả Bluetooth, cổng quang, đầy đủ hết anh em cho anh em. Có những cái giải tần như tông mic này, bát trung chép này của nhạc của mic thì nó được làm ở bên này cho anh em dễ dàng sử dụng. Hai cái nút ở bên ngoài bên phía tay phải này. Một là cái nút to nhỏ của music này. Đây là cái nút to nhỏ của micro. Đấy, bên này là có cái nút bật tắt chống hú, tính năng chống hú cho nó nhé. Với một cái mặt phay nhôm màu đen kẻ trên nền vàng chữ trắng. Đấy, rất là nổi bật. Kết hợp cùng ở đây em đang đánh thử bằng một con đẩy là con đẩy PSDK450, đang thử cho anh em trên cái cặp loa là loa Diamond. Đấy, loa Diamond Pro. Đấy, bát này là bát bát 30 anh em nhé, loa full bát 30 để cho anh em cùng nghe. Thì mình sẽ thử một đoạn là karaoke, vì vang thì phải hát karaoke anh em nhé. Nhiều bác hỏi là muốn mua một con vang cơ thôi để sử dụng cho nó dễ dàng thì ai cũng có thể sử dụng được. Thì hôm nay mình sẽ thử cái con vang này để gửi cho anh em, tiện thể gửi hàng cho anh em, và mình sẽ test cho anh em cùng tham khảo một số những cái sản phẩm vang chất lượng tốt ở trên thị trường. Xin mời anh em cùng lắng nghe. Người tình của tôi xa cách từ lâu rồi, tưởng không bao giờ gặp nữa. Cơn gió chiều nay vô tình
bán nỗi buồn cho kỷ niệm thêm nghẹn ngào. Thôi trách nhau chi, chuyện tình dù dơ dáng đã tan thành khói sương, như quên vào dĩ vãng. Đôi mắt người xưa bao lần tắm bước vai tôi, cho trái tim tôi ngủ quên chuyện tình xưa lỡ. Với tính năng chống uống rất là ưu việt, nên là mình ngồi cách loa một đoạn thôi, mình em thể nhìn tới đây. Mình sẽ để các anh đến gọi đây. Không gặp tưởng tình đã cũ, mây bay bao năm tưởng mình đã quên, như mây bay đi bột trời thương nhớ. Em ơi bên kia có còn mặt buồn? 10 năm cách biệt một lần bỡ ngỡ, quên đi quên đi vòng buồn bấy lâu. Nhưng em yêu ơi, một vùng ký ức mãi còn trong ta, cả một trời yêu, cả một trời yêu bao giờ trở lại. Ôi ta xa nhau tưởng chừng như đã, ôi ta yêu nhau đến lòng cứ ngỡ. Tình bất phân ly, tình vẫn như mơ. Đành dù lòng thôi xa từ kỷ niệm, cho qua bao năm mộng buồn quên dấu. Nhưng sau bao năm ngày dài quá mãi, trong anh hôm nay thấy tình còn đây. 10 năm cách biệt tình đành quên lãng. Tình cha mang như vầng thái dương, ngọt ngào như sông nước trôi đầu nguồn. Suốt đời vì còn gian nan, ân tình đầm sống bao nhiêu. Cha hỡi cha già dấu yêu, và con nhớ mãi những ngày tháng qua. Kỷ niệm năm nào có phai trong lòng, nhớ hoài tuổi thơ bên cha, gian khổ mình chẳng chăm lo.
mong muốn con được lớn khôn. Còn nhớ những ngày ấy, những đêm trường xa lạnh, và cha nằm ôm con sưởi ấm mái cành dài. Nhẹ nhàng ôm con, bà cha khẽ nói: "Này con yêu ơi, con hãy nhớ." Hãy nhớ lời cha sớm cho nên người và con ơi chớ. Bao giờ rồi xa. Mười năm không gặp, tưởng tình đã cũ. Mây bay bao năm, tưởng mình đã quên. Như mây bay đi, bầu trời thương nhớ. Em ơi bên đi, có còn mắt buồn. Mười năm cách biệt, một lần bỡ ngỡ. Quên đi, vòng buồn bấy lâu. Nhưng em yêu ơi, một vùng ký ức mãi còn trong ta, cả một trời yêu, cả một trời yêu bao giờ trở lại. Ôi ta xa nhau tưởng chừng như đã, ôi ta yêu nhau đến lòng cứ ngỡ. Tình bất phân ly, tình vẫn như mơ. Đành dù lòng thôi xa từ kỷ niệm, cho qua bao năm mộng buồn quên dấu. Nhưng sau bao năm ngày dài quá mãi, trông anh hôm nay thấy tim còn đây. Mười năm cách biệt, tình đành quên lãng.